Xin chào tất cả các em học sinh. Hôm nay chúng ta sẽ làm tiếp cái đề bữa hôm trước nha các em. Bữa hôm trước chúng ta làm từ câu 1 cho đến câu 40 rồi. Bây giờ ta làm từ câu tới 41. Từ câu 41 đến câu 45. Đề tham khảo chính thức của Bộ Giáo dục và Đào tạo. Nói là cái đề tham khảo nhưng là cái đề rất là quan trọng nha các em. Bởi vì cái đề này là Bộ sẽ dựa vào đây để mà ra đề thi cho chúng mình đó, cho chúng ta đó. Cho nên chúng ta hết sức lưu ý trong cái đề này. Và chúng ta bữa hôm làm 40 câu là chúng ta có 80 điểm rồi nhé. Nếu các em mà học là cẩn thận chút, kỹ lưỡng chút thì các em được 8 điểm rồi. Bây giờ từ câu 41 đến câu 45 thì là lấy câu 9 điểm, lấy 9 điểm thì cái phần này nó hơi khó hơn một chút nữa. Còn từ 45 cho đến 50 thì nó lại khó hơn nữa. Nhưng mà nói nó khó thì nó cũng khó, nhưng mà nếu chúng ta quyết tâm thì chúng ta vẫn hay làm được. Cố gắng ôn luyện nhiều, nghiên cứu nhiều bài tập thì ta vẫn làm được. Đó, nhưng mà thôi chúng ta chỉ cần lấy 8 điểm, 9 điểm là cũng ok rồi. Mà nếu hay được 10 điểm còn tốt. Rồi bây giờ chúng ta đi vào câu số 41. Có bao nhiêu giá trị nguyên của tham số m để hàm số y bằng trừ x mũ 4 cộng 6x bình cộng mx có 3 điểm cực trị. Thì mình thấy cái phương trình này là bậc 4. Bậc 4 thường thì nó có 3 cực trị hoặc là có 1 cực trị. Nhưng mà đây chắc chắn là người ta biểu tìm 3 cực trị rồi. Và nó có m vào. Rồi, nó có m vào thì phức tạp rồi đó. Thì nếu mà có m vào thì ta nghĩ ngay đến là xét cái y phẩy đó, ta cô lập cái m và ta lập bảng xét dấu thì ta sẽ suy được cái m đó ta nghe. Cái bài này cũng không quá khó đâu. Bây giờ đây này mình có y phẩy nè, 41 nè, y phẩy sẽ bằng x mũ 4 đậu hàm ra 4x mũ 3 trừ 4x mũ 3. X bình đậu hàm ra 2x, 2 nhân 6 là 12, 12x. Mx đậu hàm x đậu hàm bằng 1, còn lại m. Rồi, muốn xét cực trị ta phải cho bằng 0. Bằng 0 thì ta tương đương với lại m sẽ bằng âm 4x mũ 3 trừ 10, âm chuyển qua thành dương, trừ 12x. Rồi ta xét cái gx này, cái gx nó bằng cái này nè, là bằng 4x mũ 3 trừ, chuyển này là 4x mũ 3 nè, để nó trừ 12x. Rồi g phải x, x mũ 3 đậu hàm ra 3x bình, 3 nhân 4 là 12, 12x bình. X đậu hàm bằng 1, nhân vô là trừ 12, bằng trừ 12 mình rút ra ngoài, chỗ này là x bình, rút 12 ra ngoài còn x bình trừ 1. Mình cho nó bằng 0. Cho bằng 0 thì nghiệm của mình sẽ là x bằng trừ 1, x bằng 1. Chưa? Rồi bây giờ ta mới lập bảng xét dấu. X đây, g phải x đây, rồi g x đây. X của mình là đi, đây là hàm đa thức, nó chạy từ trừ cuối cùng đến cộng cuối cùng. Nghiệm của ý g phải là bằng trừ 1 với 1. Trừ 1, 1. Tại trừ 1 với 1 thì g phải sẽ bằng 0. Cái hệ số a của g là dương cho nên phía ngoài cùng nó là mang dấu dương. Đây là nghiệm đơn cho nên nó đổi dấu qua nghiệm đơn. Gx sẽ đi lên, đi xuống, đi lên. Rồi. Thì mình thế cái số 1, số trừ 1 này vào trong cái gx nha các em. Âm 1 mình mũ 3 đây là vẫn là âm 1 nè. Mũ lẻ là vẫn là âm là âm 1, là nhân đây là âm 4 nè. Âm 1 nhân âm 12 là 12, 12 trừ 4 là ra 8. 1 mình thấy ở đây là 4, 1 x mũ 3 là 1 mũ 3 là 1, 1 nhân 4 là 4. 4 trừ 12 là trừ 8. Rồi bây giờ nhiệm vụ của mình là để cái thước vào đây. Thì cái viết mình sẽ nằm ở giữa này thì nó sẽ cắt cái đây 3 điểm này thì nó sẽ có 3 nghiệm. Nếu mà cái viết mình nằm dưới đây thì sẽ có một nghiệm đơn. Ngay chỗ số trừ 8 này là một nghiệm đơn, một nghiệm kép. Nằm ở giữa là có 3 nghiệm. Ngay số 8 trên này là một nghiệm đơn, một nghiệm kép. Nằm trên này là có một nghiệm đơn. Nhưng mà người ta nói là có 3 cực trị mà, có 3 cực trị thì mình phải suy ra được là m mình phải đi từ trừ 8 này tới đến 8 này. Đó, như vậy m mình sẽ đi, m là số nguyên dương cho nên m của mình là đi từ trừ 7 cho đến 7. 7 cho đến 7 có nghĩa là
7 trừ số sau trừ số đầu cộng 1 là bằng 15. 15 đây các em, 41 B. Rồi xong câu 41 qua câu 42. Xét các số phức Z thỏa mãn trị tuyệt đối của Z bình trừ 3 trừ 4y bằng 2 trị tuyệt đối của Z. Gọi M lớn và M nhỏ lần lượt là giá trị lớn nhất và giá trị nhỏ nhất của trị tuyệt đối Z. Giá trị của M bình cộng M lớn bình cộng M nhỏ bình bằng, mình phải hiểu là M bình này tức là giá trị lớn nhất của cái Z này các em này, Z bình lên, bởi vì cái Z lớn nhất của Z này là M, thì M bình này chính là của cái Z bình này, và giá trị nhỏ nhất là M, thì M bình này chính là giá trị nhỏ nhất của cái Z bình này. Như vậy là giá trị của M bình cộng M nhỏ bình tức là giá trị của Z bình max cộng Z bình min. Rồi ở đây nha, thì cái bài toán này là nó có phức tạp, cái là đây người ta cho Z bình mà đây chỉ có Z thôi, thì mình phải hiểu rằng đó là cái Z bình này nè, một cái số phức mà bình phương lên thì nó cũng là số phức, nhớ rồi chưa? Không tin em lấy máy tính bấm biết liền đó, Z là số phức, bấm bình phương lên nó là cũng là một cái số phức, hoặc là nó sẽ ra số thực, nhưng mà số thực cũng là số phức, nhớ nha, số thực cũng là số phức, bởi vì số thực nó có là số phức có phần ảo bằng 0, còn số phức thì không thể là số thực, hiểu chưa? Bởi vì số phức luôn luôn nó có cái y trong đó thì không bao giờ nó là số thực, nhớ một điều không? Rồi bây giờ mình bởi vì cái Z bình này nè nó là một số phức đó, thầy thuyết lý luận rồi, nó là số phức cho nên mình đặt nó là số phức là được. Như vậy mình gọi Z bình câu 42 này. Như vậy làm thì nó nếu mình mà định hướng không được thì mình làm nó sẽ không ra đâu đó, mà mình định hướng được rồi mình làm nó ra. Cái này mình gọi, bởi vì nó là số phức cho nên thầy gọi Z bình là bằng x cộng y. Thì mình suy ra này, suy ra thì tuyệt đối của Z bình này trừ 3 nè trừ 4y này sẽ bằng này x, mình thấy đây là x mình gộp với trang 3 bằng x trừ 3, rồi cái y này mình gộp với cái trừ 4 này là cộng cho y trừ 4 y. Rồi và trị tuyệt đối của cái này á thì nó sẽ bằng căn của x trừ 3 bình cộng cho phần thực bình cộng cho phần ảo bình, rồi mình căn ra nha, rồi mình căn ra. Rồi còn cái 2Z này á, cái 2Z này mình cứ để nguyên đó, mình 2Z này mình sẽ có nè, mình sẽ có này, mình làm nó hấp dẫn lên, mình sẽ có nè, cái này là sẽ bằng cái này là căn cái này, căn là x trừ 3 nè tất cả bình cộng y trừ 4 bình là nó bằng 2Z. Thì bây giờ nhiệm vụ của mình là bình phương hai vế lên, bình phương hai vế lên thì cái căn này nó mất đi, còn là x trừ 3 bình cộng y trừ 4 bình, chỗ này mình bình phương lên sẽ là 4Z bình, 4Z bình, 4Z bình mình nhớ là 4Z bình nó cũng bằng, nó bằng cái gì các em? 4Z bình nè, Z bình là bằng Z là bằng nhưng mà Z bình của mình là bằng gì nè, Z bình của mình nè, trị tuyệt đối của Z bình mình sẽ bằng căn của x bình cộng y bình. Nhớ ra căn của x bình cộng y bình đó, và cái Z bình này với cái Z bình này là bằng nhau á, nhớ nha, chỗ đây nè mình bình phương hai vế là chỗ này nó có Z bình là cái chỗ này nè. Rồi như vậy mình thấy cái phần đây bằng phần đây thì có phải là x trừ 3 tất cả bình cộng y trừ 4 tất cả bình là bằng căn của x bình cộng y bình. Nhớ đây nha, nhớ chỗ này nha đó, trị tuyệt đối của Z bình mới lại căn của x bình cộng y bình. Còn khi xưa người ta làm, mình thường làm là trị tuyệt đối của Z là bằng x bình cộng y, căn của x bình cộng y bình, nhưng mà vì đây mình đặt Z bình bằng x cộng y mà cho nên trị tuyệt đối của Z bình phải bằng căn x bình cộng y bình đó, nó lấn cấn cái chỗ đây nó rất là dễ sai đó. Rồi thì bây giờ mình có thể vô mình làm nè,
Cái này mình khai triển ra thôi các em, khai triển ra nha. Đây x bình nè, trừ 6x cộng 9 cộng y bình trừ 8y cộng 16 bằng căn x bình cộng y bình. Chỗ này x bình cộng y bình mình gom lại, trừ 6x cộng 8y. Đây là mất nè, đây này là rồi nè, 9 với 16 là 25 nè, bằng căn. Rồi, nhưng mà mình có một điều là gì? Mình có một cái bất đẳng thức là 8x cộng 6x cộng 8y bình lên sẽ nhỏ hơn bằng 8 bình cộng 6 bình cộng 8 bình rồi x bình cộng y bình. Đó. 6 bình cộng 8 bình là bằng 100. Tức là 6x này cộng 8y nè, bình nè, nhỏ bằng 100 nè, rồi x bình cộng y bình nè. Như vậy 6x cộng 8y sẽ căn ra là 10 căn x bình cộng y bình. Đó. Rồi. Bây giờ mình mới thế vào đây, cái này mình chuyển cái căn này qua đã. Mình sẽ có nè, trừ 6x cộng 25 trừ căn x bình cộng y bình bằng 0. Mà cái này, chỗ này thì nhầm mấy em, chỗ này là 4z bình nha, 4z bình, cho nên chỗ đây là 4z bình nè, đây là 4 nè, mình bình phương lên mà 4z bình nè. Rồi mà chỗ đây là mình có là trừ 6x cộng 8y, ở đây là 6x cộng 8y cho nên mình lại trừ 6x cộng 8y, mình thêm dấu trừ vô thì mình đổi dấu lại, lớn bằng trừ 10 căn x bình cộng y bình. Rồi mình sẽ có nè, mình sẽ có là x bình cộng y bình trừ 6x cộng 8y cộng cho 25 trừ căn x bình cộng y bình. Vì cái số này nó lớn hơn cái số đây thì mình thế vào thì nó vẫn giữ là cái dấu lớn hơn, x bình cộng y bình, cái này là trừ 10 căn x bình cộng y bình rồi cộng 25 rồi trừ căn x bình cộng y bình. Ở đây là 4 chứ không phải trừ số trừ đâu, 4 hay là 4 trừ 4. Như vậy đây nó sẽ bằng x bình cộng y bình, chỗ này là số 0 nè, bởi vì cái này bằng 0 mà. Đây trừ 10 với trừ 4 nữa là phải trừ 14 không? Rồi cộng cho 25. Thì đây ta đặt cái căn x bình cộng y bình đây là bằng t. Thì cái này sẽ bằng t bình. Thì đây mình chỉ cần bấm máy tính thôi, không cần làm gì nữa các em. Bấm 1 nè. Thì mình đẩy này xuống, bấm số 1. Bấm số 1. Dấu này dấu nhỏ hơn bằng là mình bấm số 4. Rồi mình điền hệ số vô, hệ số bên này là trước là 1. Tiếp tới đây là trừ 14. Rồi tiếp tới đây là 25. Thì x của mình sẽ là, tức là t á, t của mình sẽ lớn hơn bằng 7 trừ 2 căn 6, nhỏ hơn bằng 7 cộng 2 căn 6. Có nghĩa là căn của x bình cộng y bình là lớn hơn bằng 7 trừ 2 căn 6, nhỏ hơn 7 cộng 2 căn 6. Nhưng mà mình để ý nè, cái z bình của mình á, cái mô luôn z bình của mình á là nó bằng căn x bình cộng y bình. Đó, do mình đặt ở đây, do mình đặt ở đây nè, cho nên cái đây là cái z bình của mình đây nè, cái này là cái z bình của mình nha, z bình của mình lớn hơn bằng 7 trừ 2 căn 6, nhỏ hơn bằng 7 cộng 2 căn 6.
mà người ta hiểu hỏi là người ta biểu là gì, giá trị của m bình cộng m nhỏ bình. M lớn bình là giá trị lớn nhất, còn m là m nhỏ là giá trị nhỏ nhất. Thì đây là giá nhỏ nhất của z, trị tuyệt đối của z. Và đây là trị tuyệt đối của z bình. M là giá trị max của trị tuyệt đối của z, m nhỏ là trị min của trị tuyệt đối của z. Thì m bình có phải là trị tuyệt đối của z bình không? Trị tuyệt đối của z max bình, m nhỏ là trị tuyệt đối của z min bình. Thì trị tuyệt đối của z min bình là đây gì nữa, còn max ở đây. Cho nên mình có gì, đây chính là m lớn nè, m bình nè, đây là m nhỏ bình nè. Thì mình có gì, mình có m lớn bình nè cộng m nhỏ bình nè, nó sẽ bằng hai cái số này cộng lại nè, trừ 2 căn 6 cộng 2 căn 6 hết, 7 cộng 7 là ra 14. Thì đáp số của mình là 14. 14 là câu 42C nha em. 42C. Cái câu này thì không khó nhưng mà là khó hiểu đấy. Tại vì nó lấn cấn là do mình đặt cái z bình bằng x cộng y này, cho nên mình lý luận nó hơi khó, lý luận nó hơi lấp lứng chút. Rồi qua câu 43. Cho khối lăng trụ đứng ABC, A phẩy, B phẩy, C phẩy có đáy ABC là tam giác vuông căn tại B, AB bằng A, biết khoảng cách từ A đến mặt phẳng A phẩy BC bằng căn 6/3A. Thể tích của khối lăng trụ đã cho bằng. Thì cái khối lăng trụ này nha, khối lăng trụ đứng em, đứng nè, là tam giác ABC, cho nên mình vẽ là ABC. ABC đó, A đây, B đây, C đây, A phẩy, B phẩy, C phẩy. Cho AB dưới đây cho dễ tính này, còn cái này là phẩy, nhớ là dưới này BC thôi nha. Có đáy tam giác ABC là tam giác vuông căn tại B, vuông căn tại B, A đây, B đây, C đây. AB là bằng A thì bên này cũng A, vậy tí nữa mình có cái đáy này các bạn, A nhân A chia 2 là A bình phương chia 2. Rồi bây giờ cái khoảng cách đó, khoảng cách từ A cho đến mặt phẳng A phẩy BC này, khoảng cách từ A cho đến A phẩy BC này, cái từ A cho đến A phẩy BC là bằng căn 6/3A. Bây giờ hỏi thể tích của khối lăng trụ đó. Như vậy mình phải hiểu rằng đó là khoảng cách từ A cho đến A phẩy BC chính là khoảng cách từ A cho đến A phẩy B, chính là bằng AH. Vì sao? Vì CB là vuông góc của AB, vì CB vuông góc AB, CB vuông góc của A phẩy A, cho nên CB này vuông góc với A phẩy AB. CB vuông góc với mặt phẳng A phẩy AB thì CB sẽ vuông góc với A phẩy B và nó vuông góc với AH luôn. Nhớ là CB này vuông góc A phẩy AB này, thì CB này nó sẽ vuông góc AH. Ta quay ngược lại là AH nó sẽ vuông góc với BC, mà AH nó vuông góc với A phẩy B nữa, cho nên AH nó sẽ vuông góc A phẩy BC. Thì chính AH chính là khoảng cách từ A cho đến mặt phẳng A phẩy BC, là chính là cái số này đây. Nói nôm na là căn 6/3 chính là cái đoạn này, chính đoạn AH này. Đó, nói gọn cho rồi. Cái cạnh AB này là bằng A. Đây là một tam giác vuông, tam giác vuông mà đây cạnh đây là căn 6/3A, cạnh đây là A. Hỏi cái cạnh này là bao nhiêu thì mình sẽ dùng công thức gì đây? Mình dùng công thức là 1/AH bình bằng 1/A phẩy bình cộng cho 1/AB bình. Rồi AH của mình là bằng gì? AH của mình là 1 trên, nhớ là bình lên là chỗ này là ra số 6 nè, 6/9 nè, 6/9 là 2/3 nè, 2/3 mình chia lên mình nhân đảo ngược lên là trên này số 3,
cái này số 2 a bình bằng 1 trên a phẩy bình cộng cho 1 trên ab bình. Ab bình là a bình, từ đây mình suy ra 1 trên a phẩy bình, mình chuyển này qua là trừ, là 3 trên 2a bình trừ đi 1 trên a bình. Đây quy đồng mẫu số cho 2a bình thì chỗ này mình sẽ nhân cho 2, 3 trừ 2 là 1, chỗ này không nhân nè, số 3 chỗ này nhân cho 2 là 2 nè, 3 trừ 2 còn 1, 1 trên 2a bình. 1 trên a phẩy bình là bằng 1 trên 2a bình, có nghĩa là a phẩy bình sẽ bằng 2a bình. Tất nhiên rồi đúng không? Còn không thì lấy cái này nhân 1 chia 1 thì cũng đó thôi. Rồi mình suy ra được a phẩy bình sẽ bằng 2a bình. Suy ra a phẩy mình sẽ bằng a căn 2, rồi mình căn này ra. Rồi a căn 2 đây chính là h ha các em. Và bây giờ người ta biểu tính gì? Tính thể tích không? Thể tích khối lân trụ đã cho, như vậy mình tính V. Khối lân trụ không có chốt, không có gì hết thì mình không có 1/3 là bằng x đáy nhân cho cao thôi. X đáy của mình là mới vừa tính đây. X đáy của mình mới vừa tính là a bình chia 2 đây. Cao mình mới tính là a căn 2 đây. Tức là bằng a mũ 3 căn 2 chia 2. A mũ 3 căn 2 chia 2. Câu B này. Rồi 43B. 43B. Rồi. Cũng hơi khó nha các em, phải tư duy rất là nhiều đấy. Nhưng mà nếu lòng quen rồi thì cũng không đến nỗi khó lắm. Sang đến câu 44. Cho hàm số y bằng fx có độ hàm liên tục trên r và thỏa mãn fx cộng x f phẩy x bằng 4x mũ 3 cộng 4x cộng 2 với mọi x thuộc r. Diện tích hình phẳng giới hạn bởi các đường y bằng fx và y bằng f phẩy x bằng. Thì mình muốn tính diện tích giới hạn bởi các đường này á, thì mình phải biết được cái hàm số fx này là cái gì, rồi mình đạo hàm ra được f phẩy x này, rồi mình cho phương trình tương giao, mình sẽ tìm ra được cái cộng của nó, thì mình từ đó mình sẽ lập được cái tích phân và mình bấm máy tính để ra kết quả, thấy không? Rồi bây giờ mình sẽ tính nè, và trước khi tính mình để ý nè, mình để ý ngay chỗ cái fx này là mình thấy nó không có gì hết, nhưng mà thực ra nó có con số 1 đây các em. Có con số 1 chính là bằng x đạo hàm. Như vậy đây có phải là x phẩy nhân với fx không? Rồi cộng x nhân f phẩy không? Đó, như vậy chỗ đây là bằng, chỗ đây nè x phẩy fx nè cộng x f phẩy x nè, chính là chỗ này chính là x fx đạo hàm. Nhớ nè, x fx nè, tất cả đạo hàm. X phẩy là 1, fx đây, u phẩy v nè, rồi v phẩy u là v phẩy fx, f phẩy x nhân x này, rồi bằng 4x mũ 3 cộng 4x cộng 2. Bây giờ ta tính được fx fx này á, thì ta lấy nguyên hàm thì nó sẽ ra này. Bằng nguyên hàm này. Nguyên hàm cái này sẽ bằng x fx. Vì sao? Vì cái này đạo hàm ra cái này. Nó chỉ vậy thôi. Nguyên hàm của 4x mũ 3 tức là x mũ 4. Vì sao? Vì x mũ 4 đạo hàm ra 4x mũ 3. Nguyên hàm của 4x là ra 2x bình. Vì 2x bình đạo hàm ra 2x. Nguyên hàm của A là bằng 2x. Rồi cộng thêm con số C nữa các em. Nhưng mà trong bài toán này người ta không cho dữ liệu gì hết. Bây giờ tính số C bằng cái nào? Thì tính số C bằng cách là cái này chúng ta phải không khéo thôi, ta chọn x bằng 0. X bằng 0 này. Ta cứ chọn x bằng 0. Là chỗ này bằng 0 rồi. 0 cộng 0 cộng 0 cộng C. Bây giờ cái F0 này mình biết bao nhiêu không cần biết, đây 0 mà nhân với F0 để phải bằng 0 thôi. Còn 3 số này cộng lại 0 là bằng C, như vậy suy ra C bằng 0. C bằng 0 rồi á, thì mình sẽ có là x fx là bằng x mũ 4 cộng 2x bình cộng 2x thôi, còn cái C nên bỏ đi rồi. Bây giờ mình chia cái x này qua, x mũ 3 mà chia đi x thì còn x mũ 4 chia x thì còn x mũ 3, 2x bình chia x thì còn lại 2x, rồi cộng cho 2. Rồi đẹp chưa? Bây giờ mình ra được cái fx rồi. Ra được cái fx rồi thì mình sẽ ra được cái f phẩy x luôn. F phẩy x là bằng đạo hàm của cái fx này, x mũ 3 đạo hàm là 3x bình, 2x đạo hàm ra số 2. Số 2 đạo hàm hết. Đây mình có một biểu thức nữa.
Bây giờ muốn tính cận của nó, tính cận thì ta cho hai cái này bằng nhau, ta sẽ tính ra x mũ 3 bằng, bên đây ta chuyển qua là trừ luôn, trừ 3x bình rồi cộng 2x, rồi chuyển qua 22 hết bằng 0, rút x ra còn là x bình nè, rồi trừ 3x nè, rồi cộng 2 nè bằng 0 nè. Phương trình này sẽ có 3 nghiệm nè, x bằng 0 nè. Đây là hệ phương trình bậc 2 này, x bình trừ 3x cộng 2 là phương trình bậc 2. Nó có a bằng 1, b bằng trừ 3, c bằng 2. A cộng b cộng c bằng 0, có nghĩa là nghiệm nó bằng 1 và nghiệm một nghiệm là c chia a, tức là nghiệm bằng 2. Nó có hai nghiệm là 0, 1, 2. 0, 1, 2 thì bây giờ mình đi tìm thể tích. Quên, mình đi tìm mình tìm diện tích hình phẳng. Diện tích hình phẳng nha. Như vậy mình sẽ có S nè. S sẽ bằng tích phân đi từ 0 cho đến 1 của cái fx trừ cho này. Hồi nãy mình trừ đã ra đây rồi nè. Nên x mũ 3 trừ 3x bình cộng 2x dx, rồi cộng cho tích phân đi từ 1 đến 2 của x mũ 3 trừ 3x bình. Nhớ là lấy cái chỗ này cho x mũ 3 trừ 3x bình này cộng hết nè. dx. Thì nhiệm vụ mình là lấy máy tính mình bấm đó các em. Mình bấm ra 1/2 nha. 1/2. Diện tích của nó ra 1/2 đây, ra 44c. 44c. Mấy bài đây không khó lắm nhưng mà bấm máy tính hơi lâu á. Rồi còn qua câu 45. Mấy câu này thì cũng khó nhưng mà không đến nỗi là quá mức khó. Nhưng mà cũng phải tư duy rất là nhiều đó các em. Bây giờ câu 45. Trên tập hợp số phức xét phương trình z bình cộng trừ 2 m cộng 1 z cộng m bình bằng 0. M là tham số thực. Có bao nhiêu giá trị của m để phương trình đó có hai nghiệm phân biệt. Hai nghiệm phân biệt z1 z2 thỏa mãn z module của z1 cộng module z2 bằng 2. Thì đây là phương trình mà có tham số m. Và người ta cho cái ý là z1 z2 là có hai nghiệm phân biệt z1 z2. Thì khi mình nghe cái chữ x phân biệt này là mình nghĩ ngay đến delta em. Nếu delta bằng 0 á thì phương trình có nghiệm kép, tức là phương trình có một nghiệm. Nếu delta lớn hơn 0 á thì phương trình có hai nghiệm phân biệt. Nếu delta nhỏ hơn 0 á thì phương trình vô nghiệm. Nhưng mà không phải như vậy đâu. Vô nghiệm là đối với m cấp 2, với cấp 2 với cấp 9 nữa thì vô nghiệm. Ở đây cấp 3 lớp 12 rồi nè. Nếu mà delta nó nhỏ hơn 0 thì phương trình nó vẫn có hai nghiệm phân biệt nhưng mà là hai nghiệm phức. Đây người ta nói là trên tập hợp số phức nè. Nếu nó có hai nghiệm thực phân biệt thì hai nghiệm thực cũng là hai nghiệm phức nha em. Bởi vì hai nghiệm thực chính là hai nghiệm phức mà có phần ảo bằng 0. Còn khi mà số phức thì không thể nào là số thực. Nhớ điều đó nha, số thực là số phức có phần ảo bằng 0. Còn số phức không là số thực. Như vậy delta nó lớn 0 thì mình sẽ có là hai nghiệm thực. Nhưng mà hai nghiệm thực nó cũng là hai nghiệm phức. Còn delta nó nhỏ hơn 0 thì mình sẽ có hai nghiệm phức. Rồi như vậy dựa vào cái đó thì bây giờ mình phải đi lập delta nè. Vì đây nó có số 2 cho nên mình chỉ lập delta ta phẩy cho nó gọn hơn. Delta thì bằng b bình trừ 4ac. Còn delta phẩy thì bằng b phẩy bình trừ ac. Mình lập delta phẩy. B phẩy bình mình bỏ số 2 đi. Còn là trừ m cộng 1 không? Trừ ac. A là 1, c là m bình. Đúng rồi. Khi bình lên là nhớ là dấu trừ này nó mất đó nha. Có nhiều em mà tới bây giờ mà số trừ này vẫn không biết nó mất nữa. Là còn lại m bình. Đây là 2ab là 2m cộng 1 trừ m bình. Như vậy bằng trừ 2m cộng 1. Như lúc nãy chúng ta phân tích đó là mình phải xét trường hợp từng trường hợp. Trường hợp 1 là delta phẩy lớn hơn 0 thì mình sẽ có là trừ 2m cộng 1 lớn hơn 0. Tương đương với này mình chuyển qua đây đó là 2m nhỏ hơn 1 là m sẽ nhỏ hơn 1/2. Rồi m nhỏ hơn 1/2 thì bây giờ mình đi tính VS nha em. Mình tính VS nè. Z1 nè, mình tính VS hay có lộ diện ra nhiều thứ lắm. Z1 cộng Z2 là bằng trừ B chia A. B của mình đây chia A là 1 mà vẫn là bằng này nhưng mà có dấu trừ nữa cho nên trừ với trừ là mất rồi.
còn là 2m cộng 1. Z1 nhân Z2 là bằng C chia A. C là M bình, A là 1, cho nên nó bằng M bình. Bây giờ mình nhìn nè, đây nhầm là các em, đây là M bình cộng 2M nha, cộng 2M chứ không phải trừ, cộng 2M. Như vậy chỗ này nó là 2M, chỗ này nó 2M, nên như vậy M mình là lớn hơn lớn hơn trừ 1/2. Đó. Thì mình mới để ý nè, 2m cộng 1 mà lớn hơn 0, mà đây là 2m cộng 2 là bằng 2m cộng 1 và cộng 1 nữa, thì tất nhiên nó càng lớn hơn 0 nữa, đúng không? Cho nên cái chỗ đây là lớn hơn 0 nè. M bình là một số bình phương thì nó phải lớn hơn hoặc bằng 0. Như vậy mình thấy tổng hai nghiệm là lớn hơn 0, tích thì lớn hơn bằng 0, thì có nghĩa là hai nghiệm này, bởi vì đây là nó có hai nghiệm phân biệt thì hai nghiệm này nó phải dương, đều dương hết, hoặc nó bằng 0, đúng không? Nhưng mà vấn đề là để mình bỏ cái trị tuyệt đối ra nè, thì từ đây mình có thể suy ra là cái Z1 này bằng 2 này, là nó tương đương với, vì là nó không âm mà, cho nên mình bỏ ra được là Z1 cộng Z2 bằng 2. Đó. Mà Z1 cộng Z2 của mình là bằng 2m cộng 1. 2 là M cộng 1 bằng 2, thì tương đương đây là 2m cộng 1 cộng 2 bằng 2. Chuyển qua là 2 trừ 2 bằng 0, 0 chia 2 bằng 0. Như vậy M của mình là giá trị đầu tiên là bằng 0. Rồi trường hợp thứ hai, delta phẩy nhỏ hơn 0 và tương đương với 2m cộng 1 nhỏ hơn 0, tương đương với M nhỏ hơn, chuyển qua là trừ 1/2. Thì khi đó là delta phẩy của mình nó nhỏ hơn 0, thì mà có một điều như thế này, delta phẩy nè, delta phẩy thì bằng 2m cộng 1. Thì cái số này nó nhỏ hơn 0 thì mình sẽ rút cái dấu trừ ra. Thì cái số trong này nó sẽ là số dương, đúng chưa? Số dương. Còn cái số trừ 1 này là nó còn y bằng y bình phương, trừ 2m nhân cho y bình. Như vậy nó dương rồi, cho nên ta căn delta được, ta căn delta phẩy được, căn được thì mình mới làm được, căn được, cho nên nó bằng là căn của trừ 2m trừ 1 rồi nhân chỗ này là nhân cho y ngoài đây, thì căn của y bình là ra y, còn căn của này ra đi. Rồi mình sẽ có nghiệm nè, x1 là bằng trừ b, trừ b đâu rồi, đây trừ b đây, trừ b là nó bằng 2 m cộng 1 trên a trên 1 rồi, nên bằng 2 m cộng 1 rồi cộng cho căn delta phẩy này, nhân cho y. Đúng ra ta làm thêm x2 nữa nha, nhưng mà ta chỉ cần làm x1 được rồi, ta để đó thôi, chỉ cần làm x1 rồi. Bởi vì sao? Bởi vì là ta biết rằng là hai số phức cái phương trình bậc 2 mà khi ta giải ra hai số phức thì hai số phức đó nó là liên hiệp với nhau. Ra thông tin các em bấm là, ví dụ như mình giải phương trình nào đó ra 1 cộng y thì nghiệm kia sẽ là 1 trừ y. Ví dụ nghiệm kia là 5 trừ 3y thì nghiệm này sẽ 5 cộng 4y, 5 cộng 3y. Nó liên hiệp với nhau. Liên hiệp với nhau có nghĩa là nó đối xứng qua bên cái trục hành này nè. Em phải nhớ cái đó. Đó. Z1 Z2 này. Nhưng mà nó đối xứng với nhau thì nó khác nhau về cái tọa độ thôi, chứ còn cái về độ lớn của nó là nó vẫn bằng nhau. Đây người ta đang nói về độ lớn mà. Độ lớn thì về độ lớn thì nó vẫn bằng nhau hết. Cho nên mình có một cái đặc điểm là Z nè, trị đối với Z này là bằng trị tuyệt đối của Z ngang nè. Hoặc là trị tuyệt đối mà đây là trong nghiệm của phương trình bậc 2 thì Z1 với Z2 là liên hiệp với nhau. Cho nên đó là Z1 này Z1 nó bằng Z2. Đó. Bởi vì Z2 nó bằng Z1 ngang. Z1 bằng Z2 thì mình nhìn vô đây.
thì trị tuyệt đối của Z1 cộng trị tuyệt đối của X2 là bằng 2 lần trị tuyệt đối của Z1. 2 trị tuyệt đối của Z1 là bằng 2, tức là gì? Trị tuyệt đối của Z1 là bằng 1. Ta làm cho nhanh ra rồi. Trị tuyệt đối của Z1 là bằng 1. Trị tuyệt đối là gì? Trị tuyệt đối là phần căn của này. Căn của 2 lần M cộng 1. Tất cả bình. Rồi cái này bình lên. Cái này bình lên là trừ 2M trừ 1. Căn này bằng 1. Thì cái này các em bấm máy tính. Nếu mà các em không bấm, các em có thể bình phương lên. Bình phương lên rồi giải bình thường. Còn không nữa thì bấm shift sol cũng được. Nhưng mà bấm shift sol là nhớ cho một giá trị rất là lớn, là một giá trị rất là nhỏ. Thì ta cho giá trị rất lớn thì nó sẽ ra được cái M là bằng 1. Còn ta cho ví dụ ta cho 100 đi, khi shift sol cho 100 thì nó sẽ ra M1. Khi shift sol ta cho M bằng 1, ta cho bằng trừ 100 thì nó cho ra M bằng trừ 1. Đó. Mà đây là M mình là nhỏ hơn trừ 1/2. Thì cái số 1 này mình loại đi. Và cái này mình nhận. Thì đây mình sẽ giải ra được là một cái giá trị là M bằng trừ 1 và giá trị là M bằng 0. Thì như vậy là có hai giá trị. Hai giá trị M. Đây, 45C. Đó, như vậy là 5 câu tiếp theo thầy đã giải xong. Và còn 5 câu cuối thầy sẽ giải trong một thời gian sắp tới nha các em. Rồi, xin chào tất cả các em. Và các em nhớ bấm like và bấm đăng ký kênh cho thầy nhé. Thầy cảm ơn rất là nhiều. Xin chào tạm biệt.